Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh mặn thập cẩm làm bằng chảo, tiện lợi, ăn ngon, không có cần dùng đến lò nướng. Chỉ với vài bước đơn giản là các bạn đã có được cái món ăn sáng ngon cho cả nhà thưởng thức rồi. Bánh này thì ăn không có bị ngán nữa nè. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp luôn ha. Đầu tiên là mình dùng 250g bột mì đa dụng. Đây là cũng 250ml nước luôn, tỷ lệ 1:1. Một muỗng cà phê men khô ha, khoảng 3g thôi. Các bạn bấm vào góc trái mua ủng hộ mình. Muối, đường, hạt nêm và tiêu, mỗi loại thì nửa muỗng cà phê. Rồi các bạn sẽ cho hết 250g bột mì vào trong cái thau. Tiếp theo là muỗng cà phê men khô, 250ml nước bình thường thôi. Nhưng mà nếu mà các bạn thích cho nó ngon hơn cũng có thể thay bằng sữa tươi không đường. Cho vô trong bột thì bột của mình nó sẽ thơm hơn ha. Mình cứ trộn đều lên để cho nước nó quyện đều vào trong bột. Thì phần bột này các bạn trộn xong nó sẽ hơi ẩm mềm chứ nó không có bị khô đâu. Như vậy là ra cái bánh của mình nó mới ngon, chứ đừng có trộn khô quá. Trộn sơ qua xong thì cho hết gia vị mình chuẩn bị vô, muối, đường, hạt nêm và tiêu. Cho vừa vừa thôi, đừng có cho nhiều quá nó sẽ bị mặn cái bánh nha. Mình cứ trộn hết trực tiếp vô luôn. Có gia vị vô thì cái bánh của mình nó sẽ đậm đà. Bánh này là mình nêm cho nó vừa ăn luôn á. Tiêu thì nó sẽ thơm cái bánh, chút các bạn nướng lên nó sẽ dậy mùi, nó thơm ngon hơn. Còn nếu mà nhà có bé không ăn được cay thì các bạn bỏ tiêu ra cũng ngon luôn ha. Mình trộn xong thì bột của mình nó sẽ có cái dạng vậy nè, lỏng lỏng. Đậy kín lại. Bây giờ các bạn có nắng thì mình đem phơi nắng. Mình sẽ ủ từ 1 cho đến 2 tiếng cho bột nó nở gấp đôi. Quay qua bên đây, bây giờ mình đi xắt nửa củ cà rốt. Mình dùng có cà rốt vô ăn nó cũng tốt, vừa có chất xơ vừa lại sáng mắt, cung cấp vitamin A cho cơ thể nữa. Mình xắt sợi ra cho nó nhỏ nhỏ đều đều ha, chút các bạn sẽ xắt lại hạt lựu. Càng nhuyễn càng ngon, bởi vì mình trộn trực tiếp vào trong bột đó. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm, mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là phần mô tả video để chọn lựa sản phẩm mua ủng hộ mình với ha. Tiếp theo là hành lá, mình có 2 cọng, xắt nhỏ luôn. 2 cái củ hành tím, mình cũng xắt cho nó nhỏ nhỏ đều đều ra. Còn không thích hành tím thì các bạn thay bằng nửa củ hành tây trắng cũng ngon lắm nha. Cũng băm hạt lựu ra cho nó đều thì chút nữa mình cho vào trong bánh nó sẽ thơm. Phần bột này là trời cũng hơi mát nên mình ủ 1,5 tiếng. Khi mà các bạn thấy khối bột nó nở lên gấp đôi thì mình mới làm được nha, bánh nó mới ngon. Nếu mà trời nắng thì mình phơi nắng 1 tiếng là được rồi. Bột nó nở lên là được ngon rồi. Cái men này thì men nở nhanh cho nên là các bạn cũng không cần phải ủ lâu đâu. Mình thấy bột nó sủi lên nè là bột đã đạt rồi đó. Cho hết phần cà rốt mình đã xắt nhỏ vô. Thịt xay thì mình dùng ở đây khoảng 200g. Hành tím băm nhỏ. Hành lá xắt nhỏ nè, cho hết tất cả vô cùng một lúc luôn rồi cái mình trộn nha. Một chút nữa mình rán cái bánh lên thì hành của mình nó cũng dậy mùi à. Còn các bạn kỹ hơn nữa thì mình xào phần thịt cho nó săn thơm sơ rồi mình trộn vào trong bột cũng được. Nhưng mà khi xào các bạn nhớ là mình để nguội mình mới trộn vào bột nha, chứ để vô mà nó nóng quá là nó chết men thì bánh mình nướng lên nó không có nở ha, nó sẽ chai á. Chuẩn bị cái chảo, mình đã cho vào trong chảo một ít dầu ăn rồi đó. Làm nóng chảo, các bạn sẽ múc phần bột vô. Mình sẽ dàn cho nó thật là mỏng ra cho cái bánh của mình nó ngon. Càng mỏng thì càng dễ chín. Mình làm giống như kiểu bánh tráng nướng chảo vậy đó, nên là mỏng nó mới ngon ha. Đậy nắp để lửa thiệt là nhỏ luôn cho nó có hơi, nó chín kỹ. Mình chờ chút xíu mình nhớ kiểm tra, thấy mà nó vàng rồi thì mình sẽ lật cái bề lên, nướng 2 mặt bánh cho bánh nó chín. Cũng nhanh lắm, khoảng vài phút là cái mặt bánh của mình nó khô phần bột là mình bắt đầu mình lật được rồi. Nướng bằng chảo thì cũng dễ, nhưng mà các bạn dùng chảo chống dính ha, nó không có dính bánh và bánh nó nhanh chín hơn. Hoặc là các bạn cho vào trong khuôn, mình cho vào nồi chiên mình nướng cũng ngon luôn. Kiểu nào cũng được, thấy tiện thì các bạn cứ áp dụng nha. Bánh nướng chút xíu bắt đầu nó vàng 2 mặt vậy nè.
Lúc này nó dậy mùi thơm và bột nó cũng chín hẳn luôn rồi. Mình sẽ lấy bánh ra. Một cái bánh đầu tiên đã ra lò. Cứ tiếp tục nha, mình cứ cho bột vô rồi cái mình dàn thật là mỏng để cho bánh của mình nó mới chín. Tại vì nướng chảo đó nó cũng không có hơi nhiều, mình không có để dày là phần bột ở bên trong nó không chín đó. Và nhớ để lửa nhỏ nha, để lửa lớn quá nó khét. Rồi đậy nắp, cứ lần lượt mình nướng tiếp những cái bánh còn lại. Bánh nướng xong thơm phức, bột thì bên ngoài nó giòn giòn, bên trong thì dẻo và xốp. Đây là cái bánh cuối cùng, mình đã nướng hai mặt rồi. Khi mà nướng các bạn, cái hành ở trong bánh nó dậy lên á, nó thơm phức luôn ha. Ở trong bánh nó có thêm màu xanh xanh đỏ đỏ nữa nè. Mình lấy hết ra. Mình làm được 5 cái bánh. Tùy các bạn làm cái bánh lớn hay nhỏ nên là cái kích thước bánh nó cũng khác nhau, thì cái số lượng bánh nó cũng sẽ được nhiều hoặc là ít hơn. 5 cái này là cũng vừa, có 250g bột thôi mà đã ra 5 cái bánh ăn ngon. Ngon luôn á. Các bạn ăn buổi sáng 2 cái thôi là đã đầy đủ dinh dưỡng lắm rồi. Vừa có thịt, vừa có rau củ và tinh bột. Làm nhanh, ăn cũng ngon. Đặc biệt là trẻ nhỏ đó mà không có ăn rau á, các bạn cho ăn bánh này đi. Cũng có chất xơ của cà rốt, kết hợp thêm hành thơm nữa, thịt. Nếu mà còn thích cho nó ngon hơn, các bạn cũng có thể băm tôm mình cho vô ha. Vừa có thịt vừa có tôm nữa thì nó đầy đủ dinh dưỡng, ăn tốt lắm. Bánh mềm dẻo nè. Làm vậy á, xong mà các bạn muốn ăn 2 ngày á, thì đừng có động tay vào nha, mình cứ để yên cho nó thoáng. Qua ngày hôm sau chỉ cần làm nóng lại là ăn ngon rồi, chứ không có bị khô, không bị cứng gì hết á. Bánh rất là thơm, bột bên trong xốp xốp mềm mềm, nó ngon giống như là cái bánh mì ngọt hamburger vậy đó các bạn. Bột mình có cho men á, nên ăn vào cái bánh nó cũng thơm lắm. Nó có cái mùi men thơm, y như bánh mì luôn, mà làm không cần nướng gì hết á. Mình thấy cái cách làm rất là tiện lợi, nên chia sẻ đến cho mọi người đều có món bánh ngon thưởng thức. Ăn sáng hoặc là ăn xế, ăn dặm cho bé cũng ngon luôn. Gia vị nêm vào trong đây nó vừa ăn rồi. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mua thêm các sản phẩm thì mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là bấm vào ảnh kênh mình chuyển đến cửa hàng, lựa chọn và mua ủng hộ mình với ha. Bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.